lần đầu lộ diện con gái của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh. Như thông tin trước, nghệ sĩ cải lương Vũ Linh mất trưa ngày 5 tháng 3 tại nhà riêng ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Sau nhiều năm chống chọi với căn bệnh hiểm nghèo, ông hưởng thọ 65 tuổi. Lễ nhập quan diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 3, đồng quan lúc 11 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3. Sau đó, linh cữu nghệ sĩ được an táng tại nghĩa trang Hoa Viên Bình Dương. Tại tang lễ của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, chị Võ Thị Hồng Loan, con gái nghệ sĩ Vũ Linh, lần đầu xuất hiện. Nhiều năm qua, Vũ Linh luôn được thông tin tuổi già không vợ con, sống neo đơn trong căn nhà nhỏ ở quận Phú Nhuận. Chia sẻ, chị Loan sinh năm 1987 nói: "Nhiều năm qua mọi người không biết chuyện cha tôi có con gái, tôi không phải người trong giới nghệ sĩ nên cha muốn con gái có cuộc sống bình thường yên ổn, chỉ một số người thân thiết của cha biết đến sự tồn tại của tôi." Chị Loan hiện đang sống ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh, đã kết hôn, chị vẫn thường xuyên liên lạc và qua lại thăm hỏi cha. Nghệ sĩ Vũ Linh cũng luôn quan tâm giúp đỡ con gái. Liên quan đến thân phận của chị Loan, đại diện gia đình nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh nói: "Loan từ khi lọt lòng đã mất mẹ, mẹ Loan và Vũ Linh không có mối quan hệ gì với nhau. Khi bà nội đưa Loan về nhà, Vũ Linh đã ẵm Loan đi làm giấy khai sinh, điền tên mình vào ô cha để trống ô mẹ, vì vậy Hồng Loan là con gái của Vũ Linh." Trao đổi, luật sư Nguyễn Quốc Cường, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh cho rằng thời kỳ trước, pháp luật Việt Nam quy định về mảng này có phần chưa chặt chẽ. Xét giấy khai sinh và ý chí của hai người thể hiện qua mối quan hệ của họ trong 36 năm qua. Theo ông Cường, Hồng Loan vẫn là con gái của Vũ Linh trên phương diện pháp lý. Bình Tinh chia sẻ thêm, Võ Thị Hồng Loan khác với chị và nghệ sĩ Vũ Luân, được nghệ sĩ Vũ Linh nhận làm con nuôi. Do không ở trong nghề, Loan có tính cách khép kín, kiệm lời, không giỏi giao tiếp. "Điều tôi vui nhất là tất cả con cháu đều tề tụ lại đây đội khăn tang lo hậu sự cho cha. Chúng tôi thương yêu đoàn kết và trân trọng mối duyên mà cha gieo cho mỗi người." Nghệ sĩ cải lương Vũ Linh tên thật là Võ Văn Ngoan, sinh năm 1958 tại Sài Gòn. Ông thuộc thế hệ vàng của sân khấu cải lương Việt Nam. Theo thông tin trên báo chí, Vũ Linh điển trai hào hoa nên tình trường cũng lắm thét ghen. Thời đỉnh cao, ông được nhiều cô gái hâm mộ cuồng nhiệt. Trong nhiều cuộc tình đã qua, nghệ sĩ ưu tú từng tính chuyện hôn nhân với nghệ sĩ cải lương Thanh Thanh Tâm. Do không đủ duyên, họ không thể đến được với nhau, vì vậy tuổi xế chiều ông sống độc thân cho đến cuối đời.